này chúc mừng trận đấu trên đi vai. Tiếp tục chương trình phiêu phủ lốc xoáy xử lý mặt nước với một xoáy cơ động tạo ra những làn sóng đầy hài hòa của năm nay. Và có thể giúp trên chiếc phao xanh kỹ năng xoay vòng tròn với tốc độ nhanh nhẹn và vòng tròn như một sân khấu không chỉ kịp thời đỉnh cao của năm nay. Một tràng vỗ tay quý vị để chúc mừng trận đấu trên năm nay. Xuất phát. Bắt đầu rời khỏi vị trí và sẵn sàng bơi lội trên mặt nước với sự nhanh nhẹn và vượt trội của mình. Và cơ động là nước trên chiếc phao xanh cả năm Roma. Vòng lặp tiếp theo đến từ năm nay thì nâng cao trình độ kỹ năng kỹ thuật. Và tôi sẵn sàng để tới một cặp cửa giữa năm nay và Hồ Lý.